Xin chào các bạn, trong video này tôi sẽ chia sẻ với các bạn cách sử dụng máy in Canon 2009, đặc biệt là dành cho những bạn mới bắt đầu sử dụng máy in nha. Thì để sử dụng được cái máy in thì cái thao tác đầu tiên là các bạn phải biết tắt mở nguồn cái máy in trước nha. Rồi, công tắc nguồn của máy in này nó nằm ở phía đằng sau lưng của máy in. Ở phía đằng sau lưng như các bạn thấy, đây là dây nguồn và đây là công tắc nguồn. Sau khi cắm nguồn vào rồi, các bạn muốn mở công tắc nguồn thì các bạn sẽ bật lên. Thì các bạn sẽ nghe tiếng máy in khởi động nha. Các bạn muốn tắt nguồn thì các bạn sẽ bật công tắc lại theo hướng phía xuống dưới. Khi bật nguồn lên thì các bạn sẽ nghe tiếng của máy in khởi động. Thì các bạn lưu ý nha. Máy in mà kẹt giấy hay bị hư gì bật lên thì nó sẽ không khởi động được. Và tiếp theo nữa là cáp in USB. Thì muốn in được thì cáp in USB sẽ được kết nối lên một đầu lên trên máy in và một đầu còn lại là cắm lên trên máy vi tính nha các bạn. Sau khi các bạn mở công tắc nguồn lên, máy in khởi động xong thì các bạn lưu ý ở đây có một cái đèn nguồn nha các bạn, đèn nguồn màu xanh. Các bạn mở nguồn lên mà thấy đèn nguồn màu xanh sáng là ok nha. Rồi, các bạn thấy ở ngay chỗ này có một cái biểu tượng giấy, thì có một cái nút bấm chỗ này, thì các bạn lưu ý khi cái nút này nó hiện màu đỏ là trường hợp thí dụ các bạn đang in mà hết giấy, thì máy in sau khi kéo 3 lần liên tiếp mà không có giấy thì cái đèn màu đỏ này nó sẽ sáng lên nha các bạn. Rồi các bạn thấy đèn màu đỏ nó chớp tắt lên ha. Thì sau khi các bạn đặt giấy vào khay giấy xong, các bạn đặt khay giấy có giấy, các bạn sẽ bấm vào nút này thì máy in nó sẽ tiếp tục lệnh in nha các bạn. Rồi phần tiếp theo thì máy in Canon 2009 này nó có hai khay giấy, như các bạn thấy một cái khay lớn phía dưới và một khay nhỏ phía trên. Thì cái khay lớn phía dưới này nó chứa được 150 tờ giấy A4 nha các bạn. Các bạn cũng có thể in vừa A4 vừa A5 cũng được. Và cái khay phía trên gọi là khay tay hay là khay in nhanh, thì các bạn lưu ý giùm mình khi các bạn đặt giấy vào cái khay phía trên á, ví dụ giấy này mình đặt cả hai khay ha, khay phía dưới và khay phía trên, cũng giống như máy photo, khay giấy tay là cái khay giấy ưu tiên. Khi các bạn đặt giấy vào thì nó sẽ ưu tiên lấy cho khay phía trên. Khi đặt giấy vào thì các bạn lưu ý cả hai khay sẽ có cái thước ôm tờ giấy này, các bạn sẽ kéo cho nó ôm sát vào tờ giấy. Như các bạn thấy đây đang bị hở ha, mình đẩy vào đây, nó phải ôm sát vào tờ giấy. Các bạn lưu ý giùm mình, nếu các bạn không để cho nó ôm sát, có thể là nó lệch qua bên trái hoặc lệch qua bên phải, thì các bạn sẽ gặp sự cố khi in, đó là giấy nó dễ bị giật lề, bị xéo giấy và thậm chí là rất là dễ gây kẹt giấy. In mà giật lề thì quá bình thường nha, do mình đặt giấy không đúng vị trí. Do đó các bạn cả khay tay phía trên và cái khay phía dưới, các bạn đều chỉnh cái thước ôm sát vào tờ giấy. Nhiều bạn nhắn tin hỏi mình tại sao máy in lúc bị giật lề lúc không bị giật lề, thì các bạn lưu ý lại giùm mình ha. Máy in nào cũng vậy, máy photocopy cũng vậy luôn. Rồi cái khay phía trên cũng vậy, các bạn muốn ôm sát tờ giấy, các bạn lưu ý là khay phía trên thì cái sức chứa giấy nó rất là ít. Cái khe này thì mình thấy khoảng chừng 10 tờ giấy A4 double là nó là kín rồi ha. Rồi đây, thí dụ mình in giấy A5, mình đặt vào. Bây giờ mình sẽ in thử cho các bạn xem là khi mình đẩy cái khay giấy tay nè, mình đẩy sát vào luôn, thì khi các bạn ra lệnh in á, là máy sẽ ưu tiên nó lấy cái khay phía trên nha. Nên các bạn lưu ý. Đây các bạn thấy ha, nó lấy khay phía trên. Bây giờ thí dụ các bạn in mà công việc các bạn vừa in giấy A5 vừa giấy A4 thì các bạn có thể nhóm giấy A5 này nè, nhóm ra một tí. Rồi mình sẽ in tiếp. Do các bạn kéo cái giấy khai A5 ra
nên là nó sẽ lấy cái ở dưới khay dưới nha các bạn. Rồi, đó là phần lưu ý về cái khay giấy. Rồi, bước lưới tiếp theo là để sử dụng máy in nó được bền thì các bạn lưu ý là cái loại giấy mình sử dụng là các bạn tuyệt đối không được sử dụng những cái loại giấy quá mỏng, giấy nhào nát nha các bạn. Đây, thí dụ giấy các bạn bấm kim ra mà các bạn không tháo kim kẹp ra, thậm chí tháo ra các bạn thấy, thí dụ như tờ giấy của mình đây, thì những cái kim bấm này nè nó sẽ làm rách bao lụa, thậm chí là nó vướng, nó hóc ở đâu trong máy, thì đó là một trong những nguyên nhân làm cho rách bao lụa Golo và làm cho máy kẹt giấy, cũng như là in ra là bản in rất là xấu. Tuyệt đối là không có sử dụng nha các bạn thấy không? Lấy gì viết chọc vào mấy chỗ này, lấy viết hay là lấy vít hay cái gì đó, kim đồ kẹp nắm kéo ra. Một số trường hợp bạn không biết cách lấy giấy kẹt á, tuyệt đối không được sử dụng những cái biện pháp mình vừa nói nhé các bạn. Như vậy đó làm cho rách bao lụa Golo, hư máy in nha. Rồi, bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ thay hộp mực. Tiếp theo nữa là cách để các bạn sẽ thay hộp mực. Các bạn để đây, bên phải của máy in có một cái gờ chỗ này, các bạn sẽ đặt tay vào đây, bật lên. Các bạn bật cái nắp nhựa nhẹ nhàng lên giùm mình nha, nắm bật lên. Đồ bằng nhựa không, xài lâu ngày lâu tháng lâu năm nó dễ bị hỏng hóc lắm, dễ bị gãy lắm, nên các bạn bật thao tác nhẹ nhàng. Rồi các bạn nhìn quan sát vào bên trong cái hộp mực thì ở khoảng giữa nó có một tay cầm, các bạn sẽ nắm vào giữa tay cầm này nè, các bạn nắm kéo thẳng ra bên ngoài nha, các bạn nắm kéo thẳng ra bên ngoài. Rồi các bạn quan sát chút xíu, ở hai bên là có hai cái khe, đây là một cái khe lớn và bên này có một cái rãnh nè, rãnh chỗ này ha. Rồi khi các bạn thay hộp mực vào thì các bạn cũng cầm theo cái phương như thế này, các bạn đặt vào, nó có một chiều một các bạn không có lật ngược lại được. Chữ đặt vào thì các bạn đọc xuôi chữ ha, không có đọc ngược chữ nha, ngược chữ thì không có gắn được. Nhà sản xuất đã thiết kế tính toán hết rồi. Rồi các bạn đặt vào đây, mình thử để cho các bạn xem đó, mình đâu có đặt ngược được ha, xoay không đúng khớp thì các bạn sẽ không đặt hộp mực vào được. Nó có một chiều một thôi, các bạn hãy nghiêng chút xíu để vào. Sau khi để vào bên trong này các bạn nhấn xuống cả nha, các bạn nhấn xuống chút xíu. Nếu bạn không nhấn vào thì các bạn đóng nắp lại không được, nó bị cấn. Các bạn đừng có đẩy xuống nữa nha, nó sẽ gãy nắp á. Bật lên lại và sau đó đẩy xuống, nó vào khớp thì như video các bạn thấy ha, rất là nhẹ nhàng. Rồi trường hợp mà các bạn thay hộp mực mới thì nó sẽ có một cái siêu, đây mình lấy hộp mực ra, mực mới thì nó có một cái siêu, thường cái siêu nằm bên này ha, bên trái của hộp mực, theo hướng mình để hộp mực vào bên trong máy á, thì có một siêu thì các bạn ngay chỗ này đây các bạn, cái siêu bằng nhựa chỗ này ha, các bạn sẽ kéo siêu ra. Nếu trường hợp bạn không kéo siêu ra thì bản in ra nó sẽ không có chữ nha, bản in nó bị trắng. Rồi đặt vào, sau đó đậy nắp lại. Rồi đó là cách các bạn thay hộp mực máy in. Tiếp theo đó là cách các bạn lấy giấy kẹt. Thì thường sau khi mà máy in bị kẹt giấy, tốt nhất thì các bạn nên tắt công tắc nguồn ở phía đằng sau lưng máy ha. Đây, các bạn tắt công tắc nguồn. Rồi tiếp theo các bạn sẽ bật nắp này lên, bật nắp lên. Hồi nãy cái thao tác mình mới hướng dẫn các bạn cách thay hộp mực á, để làm tiền đề tiếp theo cho các bạn lấy giấy kẹt này nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ kéo hộp mực ra bên ngoài, lấy hộp mực ra ha, lấy hẳn ra bên ngoài luôn. Rồi theo như quan sát thì các bạn thấy đây, tờ giấy nó chạy lên tới cụm sấy ra bên ngoài luôn ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ hai tay sẽ nắm hai bên đầu của tờ giấy và kéo ra bên ngoài. Các bạn nắm hai tay nha, nhớ bật cái này lên nè, bật theo hướng này lên nè, hai cái tay sấy nữa các bạn, nó đã đẩy hỏng lên rồi thì các bạn sẽ dễ lấy tờ giấy ra bên ngoài ha. Hai tay nắm kéo lên, các bạn thấy rất là cứng. Đây, đẩy xuống phía dưới này cho các bạn dễ quan sát nha. Đây,
hai cái tay sấy này đã đẩy lên, mở lên hết mức luôn rồi các bạn. Nó sẽ làm giảm lực ép giữa bao lụa và golo ép. Rồi các bạn nắm hai tay, nắm đều, kéo tờ giấy thẳng ra bên ngoài. Sau khi lấy tờ giấy ra xong thì các bạn sẽ đặt hộp mật vào lại bên trong máy, đóng lại. Các bạn mở công tắc nguồn lên thì máy sẽ in tiếp nha các bạn, nếu là nên các bạn còn. Rồi, trường hợp tiếp theo cũng là gạt giấy. Mà các bạn lưu ý là khi gạt giấy thì trên màn hình máy in, xin lỗi, trên màn hình máy tính sẽ báo lỗi nha các bạn. Đây, trên màn hình máy in sẽ báo là paper jam inside printer, đó là giấy kẹt bên trong máy in nha các bạn. Rồi, bây giờ để lấy mực ra thì các bạn bật nắp lên, nắm kéo mực ra bên ngoài. Rồi, trường hợp này các bạn thấy là giấy chưa ra khỏi cụm sấy. Ở mé này các bạn có thể nhìn thấy được cái tờ giấy ha. Đây, tờ giấy nằm thế này. Rồi các bạn bật nắp lên hết luôn. Rồi hai cái tay bạn đặt hai bên này, kéo tờ giấy lên. Các bạn kéo tờ giấy theo hướng từ dưới lên ha. Đây. Các bạn kéo đều. Rồi sau đó các bạn kéo xuống nha, kéo xuống để bạn lấy được tờ giấy kẹt ra. Lúc nãy mình tắt nguồn thì máy in nó sẽ không có in lại cái file vừa bị kẹt nha các bạn. Còn trường hợp bạn không tắt nguồn thì máy sẽ in ra tiếp, nhưng mà mình khuyến cáo bạn là nên tắt nguồn máy in. Và mỗi trường hợp kẹt thứ ba đó là giấy nó vừa qua khỏi cái bánh xe kéo giấy các bạn. Thì theo hướng này các bạn sẽ kéo thẳng hai bên tờ giấy này, các bạn kéo thẳng lên. Các bạn kéo thẳng theo hướng in của tờ giấy chạy ra nha các bạn. Các bạn không nên kéo ngược, tại các bạn kéo ngược một số trường hợp sẽ làm gãy cái cần sensor các bạn. Và mỗi trường hợp là giấy vừa kéo vào thì kẹt giấy. Đây các bạn thấy ha. Đây, vừa mới kéo vào thì các bạn có thể kéo ngược lại cũng được, nhưng mà hạn chế nha các bạn. Đây mình mở lên để các bạn xem. Đây, giấy nó vừa mới kéo lên thôi. Nếu trường hợp các bạn kéo ngược lại, đây mình kéo nè, thì các bạn phải kéo hai tay và kéo một cái lực vừa phải, không được giật mạnh nha các bạn. Mình kéo đều tay đều lực. Đây các bạn thấy ha, là tờ giấy đang di chuyển ngược lại. Ở ngay phía dưới cái bánh xe kéo giấy này, đây nó có một cái cần sensor, nên khi các bạn kéo thì các bạn phải kéo lực chậm, đều lực. Các bạn nắm mà giật mạnh một cái là nó gách một cái mẫu giấy mà nó vướng là ngay chỗ cái cần sensor, là các bạn phải gọi kỹ thuật tới xử lý thôi, phải gã máy ra, tháo bung máy ra mới lấy được nha các bạn, rất là phức tạp. Đây mình kéo tiếp rồi ha, kéo tiếp ra các bạn, kéo đều, nhẹ tay, đều lực. Sau khi kéo ra xong rồi thì các bạn không chỉnh gì hết, các bạn thấy mặc dù là cái bánh xe kéo giấy đang lật ngược lại nè, đây thì không sao hết. Các bạn cứ đặt vào hộp một là máy in lại bình thường. Rồi, nếu trường hợp các bạn lấy giấy kẹt ra mà mẫu giấy nó bị gách, nó nằm vướng đâu phía dưới này,
Thì có một cách nữa để hỗ trợ cho các bạn dễ dàng tháo ra. Thì các bạn sẽ xoay lại lần phía đằng sau lưng của máy in ha. Đây, phía đằng sau lưng này có hai ốc, bạn tháo hai ốc này ra, lấy nguyên cái miếng tách giấy này ra, thì có thể các bạn sẽ lấy được tờ giấy kẹp ra nha các bạn. Mà nếu mà đã tới thao tác đó thôi thì chắc chỉ nên gọi thợ thôi. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình, và đừng quên bấm đăng ký kênh ở góc phải phía dưới màn hình để luôn luôn được nhận những video chia sẻ mới nhất nha các bạn. Các bạn có nhu cầu sửa máy in, mua mực in, bơm mực, xin vui lòng liên hệ 090 3968 225. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào.